Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 14 tháng 7 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 4. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 0, 2. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3535, 5463, 8558. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1222. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 00737, 17292, 08596, 27751, 28988, 04847, 19652. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 22400, 44657. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 59030. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 56524. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 891032. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 891032.